Cô nương, cứu ta. Chỉ cần cô cứu ta ra ngoài, ta nhất định sẽ nạp cô làm thiếp. Làm thiếp là ân huệ lắm à? Ta không làm thiếp. Trả ta 100 lượng bạc không được sao? Ta đường đường là người phủ hầu, sao có thể vong ân bội nghĩa? Cứu ta phải báo đáp. Nạp cô làm thiếp. Che mưa chắn gió cho cô, không hiểu tiếng người à? Cô muốn làm gì? Kiếp sau ngươi tự đi làm thiếp đi. Thì ra vẫn có tiền đấy chứ. Đúng là càng giàu càng keo. Còn đòi nạp thiếp miễn phí. Mơ đi cưng. Sờ vào còn ấm. Chắc đáng giá không ít tiền. Làm ơn thì làm cho chót. Ta sẽ chôn cất ngươi tử tế. Ai bảo ta mềm lòng quá làm gì? Cô lại giết hắn rồi. Dân đen to gan. Dám ám sát thế tử phủ Vĩnh Xương Hầu. Ngươi tận mắt thấy à? Thấy gì? Không tận mắt thấy thì la lối cái gì? Trên người hắn toàn vết đao. Ngực còn trúng một mũi tên. Một cô gái yếu đuối trói gà không chặt như ta. Làm nổi sao? Vị thế tử này vốn đã mất máu quá nhiều. Không được cứu kịp thời. Sớm đã hết đường cứu rồi. Ta chỉ tiện tay giúp chút thôi. Cho hắn bớt đau sớm hơn. Quả thật câu nào cũng có lý. Không giấu cô nương. Ta là tiểu trấn Nam Vương. Nếu cô chịu ra tay cứu ta, bổn vương nhất định lại thêm một quý nhân nữa. Danh tiểu trấn Nam Vương này nghe đã cao hơn thế tử Vĩnh Xương Hầu. Cũng đáng tiền hơn. 100 lượng bạc hơi bèo. Không xứng thân phận vương gia của hắn. Hay cứ đòi trước 1000 lượng. Không được thì bớt xuống sau. Ngài định thưởng ta gì? Đương kim thánh thượng không có hoàng tử. Bổn vương là người được chọn. Cô biết nghĩa là gì không? Không biết, đúng là ngu dốt. Thôi, đợi sau này bổn vương đắc thế, sẽ từ từ dạy dỗ cô. Nếu cô chịu cứu bổn vương, ta cho cô làm chắc phì. Đợi bổn vương kế vị, cô sẽ là nương nương trong cung. Vinh hoa phú quý hưởng không hết, còn nắm quyền cao nhất trong tay. Ta bảo ngài im miệng, nhỏ tiếng thôi, cứ gào lên như vậy. Dụ sói hổ trong núi tới. Hai ta đều khỏi chạy. Ta không muốn làm chắc phì, cô còn mơ làm chính phi. Không được, thân phận cô thấp hèn, cho cô làm chắc phi. Đã là bổn vương cất nhắc rồi, nếu bình thường, với xuất thân của cô, vào vương phủ làm nha hoàn cũng không xứng. Ngài không cần cưới ta, cho ta 1000 lượng bạc làm thù lao là được. Hương, nhiều quá à? Vậy 800 lượng cũng được. 700 vật hay lắc. 500, không bớt nữa. Không chịu thì nằm đây đi. Ưng. Ta lấy cỏ ra. Ngài hứa nói nhỏ thôi. Bao nhiêu nữ nhân tranh nhau vào phủ trấn Nam Vương. Cô lại dám từ chối. Đợi bổn vương bình an hồi phủ, sẽ ban cho cô toàn thây. Dừng tay. Dám ám sát thiên tử tương lai. Bổn vương chu di 9 họ cô. Dám ám sát thiên tử tương lai. Bổn vương chu di 9 họ cô. Ta sẽ bán cô vào kỹ viện bẩn nhất, cho vạn người trà đạp. Lại thêm một kẻ không hiểu tiếng người. Tốt rồi. Một đòn mất mạng, không đau đớn. Không thì lòng ta áy náy lắm. Ai bảo ta mềm lòng quá làm gì. Tên tự xưng tiểu trấn Nam Vương này, trên người có không ít đồ tốt. Ngọc bội, chuỗi hạt, nhẫn ngọc. Lấy đại một món cũng đáng mấy trăm lượng. Quá coi trọng tiền bạc không tốt. Cuối cùng chẳng phải vẫn về tay ta sao? Mùi máu rất dễ dụ thú dữ.
Ta dùng đất lấp vết máu dưới đất, dọn cho sạch sẽ. Rồi kéo hai nam nhân đồng cam cộng khổ đến khoảng đất gần nguồn nước, chuẩn bị thiêu rồi chôn cất tử tế. Núi sâu nhiều sói hổ, dù đào hố chôn xuống cũng dễ bị thú đào lên ăn mất. Nghĩ đến cảnh đó, thật đáng thương. Thôi cứ thiêu rồi an táng cho yên. Một cô gái yếu đuối như ta bận cả chiều, chẳng ai phụ giúp, mệt đến mồ hôi ướt đẫm áo. Củi mới tạm đủ dùng. Mùi cỏ xanh, hương hoa trà. Cô nương, cứu cứu ta. Hôm nay ta lọt ổ đàn ông rồi à? Nam nhân này toàn thân bẩn thỉu, mặt trắng bệch, trông thảm lắm. Máu trên người đã đông thành từng mảng nâu sẫm. Ta là con trai đại tướng quân Lon Vũ Vệ, Khương Chí. Nếu cô nương chịu cứu ta sẽ dâng 1000 lượng vàng cho cô làm chính thê. Thề cả đời sẽ tốt với cô. Nếu trái lời, trời chu đất diệt. Câu này thú vị đấy. Ta làm chính thê của ngươi. Vậy vợ cả hiện tại của ngươi thì sao? Ơn cứu mạng là lớn nhất. Nàng ấy vốn hiểu chuyện, nhất định sẽ nhường vị trí chính thê cho cô, tự nguyện làm thiếp. Ta chỉ thử xem hắn có vợ chưa. Không ngờ có thật. Vợ ngươi chắc cũng xuất thân quyền quý như ngươi. Nàng ta thật sự chịu sao? Nữ nhân đã xuất giá, phu quân là trời. Không chịu cũng phải chịu. Con gái nhà ai xui 8 đời mới gả cho ngươi. Ngươi quen họ không? Thế tử Vĩnh Xương Hầu và tiểu trấn Nam Vương, chúng ta hẹn đi săn ở Vạn Kim Sơn, gặp thích khách nên lạc nhau, không ngờ hai người họ lại bị hại thảm. Đợi ta về kinh bẩm rõ với thánh thượng. Nói cô tốt bụng thu xác. Phù Vĩnh Xương Hầu và trấn Nam Vương nhất định sẽ cảm tạ cô. Hai người kỳ la bị ta kéo qua kéo lại. Áo quần rách nát, không rõ màu kiểu. Trên người còn chất đầy củi. Trời lại sắp tối, ánh sáng lờ mờ. Dù lại gần nhìn, không vạch củi ra cũng chẳng thấy mặt. Hắn liếc một cái đã nhận ra. Đùa ta chắc. Xin cô nương cứu ta. Đợi ta thừa kế phủ tướng quân. Trên dưới trong phủ sẽ tôn cô làm chủ mẫu. Ta hỏi này. Hắn vừa cho ta bạc, vừa cho ta làm chính thê, sao ta vẫn phải giết hắn? Mất 1000 lượng vàng. Ta không đau sao? Tim ta đau đến mức như bị khoét một lỗ lớn. Nhưng so với đau lòng, ta sợ có mạng lấy tiền mà không có mạng tiêu hơn. Người này rõ ràng thấy ta giết tiểu trấn Nam Vương, không chống nổi mới chui ra. Hắn biết nhún nhường. Đợi hắn được cứu, bóp chết con kiến như ta có khó gì. Nói đi cũng phải nói lại. Đại tướng quân Lon Vũ Vệ chẳng phải chỉ có con gái sao? Từ đâu mọc ra thêm con trai? Chắc chắn là lừa đảo. Nghĩ tới đây, ta nhanh tay bồi thêm một hòn đá. Trên người hắn không có trang sức như hai kẻ trước, nhưng có 2 thỏi bạc. Nghèo thế còn dám xưng con tướng quân. Ra ngoài cũng không mang thêm ít tiền, nhưng cũng ăn ủi chút tâm trạng bực bội của ta. Bạc lẻ và trang sức không có ký hiệu. Khỏi ra chợ đen đổi, dùng luôn được. Trang sức thì tạm giữ lại ngắm lén. Ta kéo xác hắn lên đống củi. Ba huynh đệ các ngươi lên đường cho đủ bộ nhé. Ba huynh đệ đủ bộ. Một mồi lửa cháy sạch trơn. Cháy đến tận sáng hôm sau. Ngọn lửa cuối cùng mới tắt. Ta canh ở đây cả đêm. Sợ tàn lửa bay lung tung. Để kịp dội nước dập tắt. Dân làng quanh đây sống nhờ núi. Không thể phá hoại được. Đã quen biết nhau cả ba. Xuống Hoàng Tuyền cũng có bạn. Yên tâm.
Ta sẽ tìm chỗ phong thủy tốt chôn các ngươi. Kiếp sau đầu thai làm thú đi. Dù sao cũng không hiểu tiếng người. Nơi này non xanh nước biếc. Ăn nghỉ đi nhé. Gặp ta là phúc của các ngươi đấy. Người khác không mất công dọn hậu sự đâu. Bận lâu như vậy, ta vừa mệt vừa buồn ngủ. Ta đi về căn nhà nhỏ tạm ở trong núi. Định nghỉ xong rồi đi hái thuốc. Nửa đường, từ bụi cỏ thò ra một bàn tay, nắm lấy mắt cá chân ta. Làm ta giật bắn lên, bàn tay ấy thon trắng. Đầy vết thương nhưng rất có lực. Vạch bụi cỏ ra, quả nhiên là một cô gái. Hôm nay không chỉ lọt ổ đàn ông, còn lọt ổ thương binh nữa. Cô nương, tỉnh lại đi. Cô nương, cứu ta. Nàng lấy từ trong áo ra một vòng vàng. Một châm vàng đưa cho ta. Nặng trĩu, đều là vàng thật. Lại không có dấu hiệu gì. Kiểu dáng cũng bình thường. Ai bảo ta mềm lòng quá làm gì. Ta đành đưa cô gái về căn nhà nhỏ trong núi. Rửa sạch vết thương cho nàng. Đắp thuốc cỏ vừa hái. Lại sắc thuốc hạ sốt, ép nàng uống. Việc ta làm được đã làm hết. Cô sống được hay không thì xem ý trời. Đại ân đại đức của cô nương, ta nhất định báo đáp. Cô đã trả công rồi. Không cần báo đáp nữa. Mấy quý nhân này đầu óc không bình thường. Ai biết cách báo đáp của nàng có đáng sợ không? Bổn cung là Nguyên Chiêu công chúa, đích nữ duy nhất của thánh thượng. Cô là ân nhân của bổn cung, đương nhiên sẽ được trọng thưởng. Đợi bổn cung về sẽ tấu phụ hoàng. Xin người phong cô làm. Không phải định phong ta làm phi tử chứ? Dù đó là hoàng thượng tôn quý vô cùng, ta cũng không muốn làm thiếp của ông ấy, càng không muốn vào hoàng cung. Phi tần trong đó đều không được ra ngoài. Khác gì ngồi tù đâu. Ta lại không chống nổi quý nhân. Chỉ có thể nhân lúc nàng bệnh, lấy mạng nàng. Ta lại không chống nổi quý nhân. Chỉ có thể nhân lúc nàng bệnh, lấy mạng nàng. Không cần dâng cho phụ hoàng. Làm nghĩa muội của bổn cung. Ban cho cô quyền và tiền. Trờn đã. Ha ha ha. Bổn cung không phải kẻ vong ân bội nghĩa. Cô nương còn yêu cầu gì cứ nói. Không cần, không cần. Thế này tốt lắm rồi. Thảo dân tạ công chúa yêu ái. Người tốt bụng ắt có báo đáp. Đây chẳng phải tới rồi sao? Ha ha. À đúng rồi, vừa nãy cô định nói gì? Ý ta là người mới tỉnh. Đừng quá mệt. Có việc cứ sai bảo. Dù người muốn ta đánh hổ bồi bổ, ta cũng đi ngay. Những ngày sau, ta tận tụy hầu hạ công chúa. Cố làm nàng hài lòng. Nói đi cũng phải nói lại. Mấy quý nhân này ra ngoài, chẳng phải luôn có nha hoàn hộ vệ đi theo sao? Sao mấy vị ta gặp? Không thấy một hộ vệ nào. Các ngươi tới rồi. Đội hậu cần không phải tới từ lâu rồi chứ? Nấp trong tối theo dõi ta à? Tiểu nhân không làm mấy chuyện đó. Ta mềm lòng lại lương thiện, sao có thể làm chuyện xấu? Cất kỹ lệnh bài này. Đừng chạy lung tung. Đợi bổn cung phái người tới đón cô. Công chúa yên tâm. Ta ở đây phơi khô dược liệu trước. Lúc nào cũng chờ người tới. Áo. Trước khi đi, công chúa để lại cho ta một lệnh bài. Dặn ta đừng chạy lung tung. Đợi nàng phái người tới đón. Nhưng ta lại đợi được người cha ta phái tới trước. Phụng mệnh tướng quân. Mời đại tiểu thư hồi phủ. Lão già kia.
Sống yên quá chán rồi à? Bắt ta về để tự chuốc bực. Lão già kia. Sống yên quá chán rồi à? Bắt ta về để tự chuốc bực. Con không nhớ cha chút nào sao? Chẳng phải cha đuổi con đi. Bao năm chẳng ngó ngàng gì sao? Đó là ta lời còn chưa dứt. Đã bị tiếng khóc la cắt ngang. Chỉ thấy mẹ kế của ta dẫn cả đám nô bộc xông vào. Lão già. Chí Nhi nhiều ngày không có tin tức. Chắc chắn gặp chuyện rồi. Ông phái thêm người đi tìm đi. Dù lật tung kinh thành cũng phải tìm ra nó. Dượng ơi, ca ca mất tích. Tẩu tẩu lo đến động thai rồi. Chí Nhi là ai? Hắn mất tích liên quan gì cha ta? Chí Nhi đương nhiên là con của ta và lão già. Ta đã nói đang yên lành sao Chí Nhi gặp chuyện là do ngươi khắc nó. Cái nổi này ta không đội. Động thai thì đi mời lang chung chữa. Không thì mời thầy cúng về nhảy đồng cũng được. Chửi ta vô dụng. Cha có con trai lớn từ khi nào vậy? Mẹ con chẳng phải chỉ sinh mình con sao? Hỗn xược. Chuyện trưởng bối chưa tới lượt con hỏi. Lão gia, ông xem nó kìa. Nó chẳng để người làm mẹ như ta vào mắt. Cha ta chột dạ nhìn trời nhìn đất, không để ý lời bà ta khóc lóc. Biểu tỷ xa cách bao năm. Sao có thể nói lời ác độc với dượng và dì? Làm con cái. Ở nhà phải nghe cha mẹ trưởng bối, tỷ ở trang tử không học quy củ. Cũng nên hiểu đạo lý này, muội thì học quy củ rồi đấy. Người khác nói chuyện không trần miệng, không biết à, xem ra quy củ của muội cũng chẳng ra gì. Để cha ta sắp thêm 2 mama. Muội học lại đi. Chị ơi, con biết mình ăn nhờ ở đậu. Chỉ sợ gây phiền cho người. Ngày nào cũng cẩn thận hiếu thuận người và dượng. Vì sao biểu tỷ vẫn ghét con như vậy? Con đã làm sai gì chứ? Chậc chậc, lạ thật. Mấy năm nay kỹ thuật đổi mặt của muội giỏi lên rồi. Đi học ở gánh hát à? Dù sao con cũng là con gái nhà trong sạch. Biểu tỷ ví con với con hát. Chẳng qua bắt nạt con không cha không mẹ. Hà Ly, xin lỗi Nghiên Nhi đi. Đồ không có giáo dưỡng. Con mệt rồi, muốn nghỉ. Có viện của con không? Có. Quản gia, dẫn đường cho đại tiểu thư. Lão gia, ông không quản sao? Cứ để nó ngang ngược vậy à? Cha ta đúng là phất lên rồi. 10 năm trước ông chỉ là tiểu tướng quân tòng tam phẩm. Nhà cũng chưa lớn thế này. Sau khi thành tướng quân lon vũ vệ chính nhị phẩm. Mấy năm nay kiếm được không ít đấy. Tiểu thư, những thứ này đều là sau này tướng quân hộ giá có công. Hoàng thượng ban thưởng. Đều từ đường chính đáng. Viện của người. Là tướng quân đích thân giám sát hạ nhân bố trí. Phu nhân đòi để biểu tiểu thư ở. Tướng quân cũng không đồng ý. Cha ta cũng có lòng đấy. Sắp xếp viện chỗ nào cũng chu đáo. Chỉ là phong cách này. Là kiểu mẹ ta thích. Cha ta lấy đâu ra con trai. Đại thiếu gia là anh song sinh của biểu tiểu thư, Khương Chí. 3 năm trước phu nhân đưa đại thiếu gia từ nhà họ Khương tới. Nhập ra phải nhà họ Hà, đổi tên Hà Trấn. Cha ta đồng ý thế à? Phu nhân nhốt mình trong phòng 3 ngày 3 đêm. Không ăn không uống. Lão già sợ phu nhân xảy ra chuyện. Trước đây có nghe Khương Nghiên có anh song sinh. Vẫn được nuôi ở nhà họ Khương. Không ngờ lần đầu gặp. Ta lại giúp kẻ cướp cha ta, đoạt gia sản của ta. Hay, ta đúng là người mềm lòng. Đi đường, cả ngày, ta bảo hạ nhân chuẩn bị nước nóng tắm một trận thoải mái, rồi ngủ thiếp đi. Không biết lúc nào, bên ngoài vang lên tiếng động nhỏ. Rồi một làn khói xanh lùa qua khe cửa sổ. Thật sự phải làm vậy sao? Nàng dù gì cũng là con gái tướng quân, sợ gì, mất trong sạch rồi, nó chỉ có thể gả cho ngươi, làm rể phủ tướng quân, một bước lên mây. Bao người mơ còn không được lỡ bị phát hiện thì sao? Đát gan. Vinh hoa phú quý ngay trước mắt không cần, có khối người muốn ta làm.
chút mê dược này không hạ được ta đâu. Ngươi nhất quyết quay về cản Đường Nghiên Nhi. Đừng trách ta độc ác. Ta là mẹ ngươi. Ngươi dám giết mẹ ruột. Trời đất không dung. Sao bà là mẹ ta được? Bà là mẹ của Khương Yên, Khương Chí mới đúng. Con tiện nhân đáng chết. Ngươi bỗng biết mình không phải Chí Nhi mà ta ngày nhớ đêm mong rồi. Giờ có thể đoàn tụ với nó rồi. Ngươi giết Chí Nhi. Cứu mạng, đại tiểu thư giết phu nhân rồi. Lão gia, xin làm chủ cho phu nhân. A, ai là hung thủ giết người? Tối đen như vậy. Ngươi nhìn rõ hung thủ là ai sao? Rõ ràng là vu oan giá họa. Người đâu? Bịt miệng ác nô hại chủ này. Kéo súng canh giữ nghiêm ngặt, ta không tha mạng, ta không vu oan. Ta nói thật mà, cứu mạng. Con quá nóng vội rồi, cha. Mười mấy năm rồi, nên tỉnh đi. Bà ta không phải mẹ. Bà ta cũng không thể cho cha biết mẹ con đang ở đâu. Mẹ con đã bị chúng hại chết từ lâu rồi. Im miệng, mẹ con còn sống. Nhất định còn sống, đợi ta đi đón nàng về nhà tròn 12 năm rồi. Rốt cuộc cha không tin mẹ đã chết. Hay lưu luyến dịu dàng giả tạo của bà ta. Là vế sau đúng không? Dù sao cha còn nhận con trai bà ta làm con thừa tự. Lòng người dễ đổi. Bao năm qua, cha ta đã quên mất thuở ban đầu. Phủ Vĩnh Xương Hầu và nhà họ Hà là hoàng thượng ban hôm. Nhưng tiểu thư phủ hầu bướng bỉnh. Không thích người xuất thân thôn quê, chỉ biết múa đao như cha ta. Nàng ta bỏ trốn theo thư sinh nghèo tuấn tú đi thì. Để khỏi mang tội khi quân. Phủ Vĩnh Xương Hầu để nhị tiểu thư năm 1 tuổi thất lạc khi đi lễ. Vừa mới tìm về. Giả làm đại tiểu thư gả vào nhà họ Hà. Rồi tuyên bố với bên ngoài nhị tiểu thư lớn lên nơi thôn dã. Bản tính khó thuần, không nghe lệnh cha mẹ, bỏ trốn với thư sinh Vạn Nam. Làm nhục thanh danh phủ Vĩnh Xương Hầu. Đã bị đuổi khỏi phủ. Từ hôm nay, con là đại tiểu thư. Nhớ kỹ, tên con là Khương Vân. Không phải Khương Nguyệt. Mẹ ta và mẹ Khương Yên vốn là song sinh. Dung mạo, vóc dáng giống hệt nhau. Cha ta chỉ từng từ xa gặp tiểu thư phủ Vĩnh Xương Hầu vài lần. Chưa nói được mấy câu. Không hiểu nhau. Nên không biết phủ hầu đã đổi người gả cho ông. Nhà họ Hà ít người. Chỉ có một lão phu nhân. Cũng là người hiền hòa. Không làm khó nàng dâu. Tính cha và mẹ ta một cứng một mềm. Hai người chung sống sau cưới dần sinh tình cảm. Trưởng bối hiền từ. Vợ chồng ân ái. Nên sau khi cưới mẹ ta sống rất hạnh phúc. Biến cố xảy ra khi ta 5 tuổi. Phu nhân Vĩnh Xương Hầu bệnh nặng. Sai người nhắn nhớ mẹ ta. Bảo mẹ ta về ở chăm sóc. Đương kim thánh thượng trọng hiếu đạo. Dù mẹ ta không muốn đến phủ Vĩnh Xương Hầu. Vì tiền đồ của cha, cũng đành nhún nhường. Trong những ngày ở phủ Vĩnh Xương Hầu. Mẹ ta ở trong viện của hầu phu nhân hầu bệnh. Còn ta ở viện khác. Bị thân tín của hầu phu nhân âm thầm trông giữ. Dù ta khóc lóc thế nào, họ cũng không đưa ta đi gặp mẹ. Sau đó, mẹ ta cuối cùng cũng tới đón ta về nhà. Còn đưa Khương Nghiên đi cùng. Dù giọng nói, thần thái, từng cử chỉ đều giống mẹ ta. Nhưng ta biết, đó không phải mẹ ta. Mẫu thân Nghiên Nhi qua đời. Phụ thân sa sút. Sau này nó cũng là tiểu thư phủ tướng quân. Cha, người trở về không phải mẹ. Mẹ bị chôn dưới cây quế ở hậu hoa viên phủ Vĩnh Xương Hầu. Lúc con chui lỗ chó đi tìm mẹ, con đã thấy người về không phải. Bị chôn ở hậu hoa viên phủ Vĩnh Xương Hầu, dưới một gốc quế. Cha ta lẻn vào phủ hầu tìm. Nhưng chẳng tìm thấy gì. Cha thăm dò mẹ trong nhà đủ kiểu. Liên tục thử nàng. Ngược lại chứng minh nàng chính là mẹ ta. Ali, sao con có thể nói mẹ không phải mẹ? Mẹ thương con như vậy. Con lại nói mẹ là giả. Mẹ đau lòng lắm. Sau khi Khương Nghiên vào phủ, chuyện gì cũng tranh với ta, việc gì cũng so với ta.
Ta cũng không phải người yếu đuối. Nó chẳng chiếm được lợi từ ta, nhưng nó có người chống lưng. Đợi cha ta về, ta bé xíu đã bị phạt quỳ ở từ đường. Đói suốt 5 ngày, chỉ còn một hơi thở mẹ ta. Giả vờ khóc nhào lên người ta. Ali, mẹ không thật sự muốn phạt con. Chỉ là tính con quá hoang. Cãi cha mẹ, bắt nạt tỉ muội, không dạy dỗ cho tốt. Sau này sẽ gây họa lớn. Khương Nghiên bé nhỏ cũng khóc theo. Tỷ tỷ, muội sai rồi, muội không ăn đùi gà nữa, muội cũng không tranh gì với tỷ. Tỷ muốn đánh mắng thế nào, muội cũng không đánh trả. Trong kinh bắt đầu đồn ta ngang ngược bất hiếu, ức hiếp kẻ yếu. Cha ta khi ấy bận công vụ, tổ mẫu cũng tuổi cao, đều không còn sức quản ta, nên quyết định đưa ta tới trang tử. Ngày đi, ta khóc rất thảm. Cầu cha đừng đuổi ta đi. Cha, Ali là đứa trẻ ngoan. Ali không nói dối. Bà ta không phải mẹ con. Cha ta ngồi xuống xoa đầu ta. Ali, đừng tin. Nhưng cha phải giữ bà ta lại để tìm mẹ con. Cha nói giữ bà ta lại là để tìm manh mối của mẹ. Nhưng bao năm qua, mẹ không có chút tin tức. Cha đuổi con gái ruột đi, đón con kẻ thù về nuôi. Con muốn giao cả gia tộc cho con trai kẻ thù. Cha, con và mẹ đã không còn chỗ trong lòng cha nữa sao? Ta, Ali, cha có lỗi với mẹ con, càng có lỗi với con. Cha sẽ bù đắp cho con. Tốt lắm, Trinh cha nói đấy nhé. Trời còn chưa sáng, Khương Nghiên đã dẫn lão phu nhân phủ Vĩnh Xương Hầu tới quậy ở phủ tướng quân, đòi mang ta đi. Dù băm nó thành trăm nghìn mảnh, cũng không an ủi được vong linh con gái ta, không giải được hận trong lòng ta. Mẹ của Khương Nghiên ở bên lão hầu phu nhân, được nuôi như trâu như báu, đột nhiên chết, đương nhiên đau đớn tột cùng. Lão hầu phu nhân sống trong nhung lụa, trông tiểu tụy đi rất nhiều. Cha ta không chịu giao ta ra, không chỉ vì bao che, mà còn vì ta là huyết mạch duy nhất của ông. Bao năm qua không phải ông không cố gắng, nhưng Trịnh thị và thiếp thất đều không sinh được mụn con nào. Trong trang tử, ta thường trốn ra bờ sông nhỏ ngoài trang mà khóc. Cũng chẳng ai quản. Ở đó ta gặp một tỷ tỷ. Nhóc con, sao muội khóc? Dù khi ấy ta còn nhỏ, nhưng biến cố bất ngờ và lời bàn tán xung quanh khiến ta lờ mờ hiểu hoàn cảnh mình. Mẹ kế đuổi muội đi. Sau này sẽ có đứa trẻ khác. Muội là đứa bé đáng thương không ai cần. Nhóc con, dù muội thành ăn mày đói chết cũng chẳng ai thương. Muốn gì thì tự tranh, tự cướp. Hiểu chưa? Tranh thế nào? Tỷ tỷ dạy muội đi. Cho cha muội uống thứ này. Cha muội sẽ bị độc chết sao? Không, cha muội chết rồi, ai tranh vinh hoa phú quý cho muội. Thứ này bảo đảm mọi thứ sau này của cha muội đều chỉ thuộc về muội. Cuối năm, ta trốn trong đoàn xe, chở đồ Tết từ trang tử về phủ, trở lại phủ. Cha ta, mẹ ta và Khương Nghiên mặc áo mới, đang ăn cơm tất niên. Một nhà ba người vui vẻ hòa thuận, làm mắt ta nhói đau. Cha, con nhớ cha. Đây là chè sữa dê con học ở trang tử. Cha phải uống hết nhé. Ta không oán trách câu nào, ngoan ngoãn nói nhớ cha. Làm món chè sữa dê học ở trang tử cho ông, làm nũng đáng yêu để ông uống hết. Không hề làm cha khó xử. Tự giác theo đoàn xe về lại trang tử. Đến giờ cha ta vẫn nhớ món điểm tâm đó. Gặp ai cũng khen ta nhỏ tuổi đội gió về phủ. Để hiếu thuận với ông, cái chết của mẹ ta, lão hầu phu nhân là chủ mưu. Dựa vào đâu bà ta vẫn sống nhăn. Thi cốt mẹ ta đến nay còn không biết ở đâu. Thật muốn nhân lúc này đập bà ta, kết thúc cho xong. Họ Khương Kìa, Hà Ly nhà họ Hà đâu? Ra đây cho ta. Hôm nay ta nhất định băm ngươi thành trăm mảnh. Nợ máu phải trả bằng máu. Ây! Gươm giáo căng thẳng thế.
Có chuyện gì vậy? Nói ra cho bổn cung nghe thử. Bẩm công chúa, tướng quân Lon Vũ Vệ bao che hung thủ giết mẹ, coi quốc pháp như không. Xin công chúa làm chủ. Cho đứa con gái đáng thương của lão thân, có chuyện này sao? Hà tướng quân nói thế nào? Nói bậy. Ali là đứa con hiếu thuận, mới về phủ, sao có thể giết mẹ? Sự việc đã tra rõ. Là bà tử bên cạnh phu nhân trộm tài vật, trả nợ cờ bạc cho con trai, bị phát hiện nên giết phu nhân diệt khẩu. Lão hầu phu nhân tuổi cao, dù nghe lời một phía, cũng không thể mở miệng là đòi mạng người. Việc gì cũng phải có chứng cứ, không phải bà nói không là định tội được. Con chính là chứng cứ. Xin điện hạ làm chủ. Thật sự là biểu tỷ giết dì mẫu. Cô nói thế nào? Bẩm công chúa. Khương Nghiên nói nàng là chứng cứ. Vậy để nàng nói rõ thời gian, địa điểm, động cơ và hung khí của ta. Khi đó có những ai ở đó, tỷ ghen vì dì mẫu tốt với ta, vì vậy mà ta giết mẹ. Khương Nghiên, cái cớ vu oan của muội vụng quá, Khương Nghiên không tham gia chuyện này. Nàng chỉ nghe tiếng mama kêu, đại tiểu thư, giết phu nhân rồi, trong hoảng loạn, nàng không dám tới nhìn. Liền chạy tới phủ Vĩnh Xương hầu gọi người. Công chúa thong thả uống một ngụm trà. Bổn cung nghe hiểu rồi. Khương cô nương có thù riêng với Hà muội muội? Không có, con không vu oan biểu tỷ. Thật sự là biểu tỷ giết mẹ con. Mẹ co. Công chúa cũng muốn bao che hung thủ sao? Lão thân sẽ cáo ngự trạng. Để hoàng thượng làm chủ. Hỗn xược, hỗn xược. Dám mạo phạm công chúa, vả miệng. Không biết lão hầu phu nhân bị dọa hay giả vờ. Bà ta trợn trắng mắt ngất đi. Đưa Khương cô nương và lão hầu phu nhân về phủ. Rồi truyền lời cho Vĩnh Xương hầu. Nghĩa muội của bổn cung. Gia Di huyện chủ. Là người mềm lòng lương thiện nhất. Kẻ nào muốn làm khó huyện chủ? Trước hỏi Nguyên Chiêu ta có đồng ý không? Nguyên Chiêu công chúa giữ lời hứa. Mang đến thánh chỉ chính tay hoàng thượng viết. Phụng Thiên thừa vận, hoàng đế chiếu rằng phong Hà Ly làm Gia Di huyện chủ. Không thử tại chủ Lon Ân. Sự việc kết thúc với kết luận. Mama trong phủ trộm của. Bị lộ nên giết chủ. Còn Mama phạm tội. Đã bị xử lý rồi. Tiểu trấn Nam Vương mất tích. Phủ Vĩnh Xương hầu theo phe hắn mất chỗ dựa. Không dám công khai đắc tội. Với phủ tướng quân có công chúa chống lưng, chỉ đành nuốt cục tức này. Nhân cơ hội đó, cha ta tổ chức tang lễ long trọng cho mẹ ta. Sắp mẹ Khương Nghiên và gã đàn ông bà ta tìm đã bị một mồi lửa thiêu sạch. Đến tiệc mừng thọ lão hầu phu nhân, phủ hầu hiếm hoi gửi thiệp mời phủ tướng quân. Sợ ta không chịu đi, còn mời vài phu nhân quyền quý tới hòa giải. Nhà ngoại muốn hòa hoãn, mong Hà cô nương nghĩ đại cục, đừng không biết điều, kẻo ảnh hưởng hôn sự sau này. Đi thì đi, sợ gì? Ngày hồng môn yến này, ta đã dậy trang điểm từ sớm, hay là đừng đi nữa. Trước mặt bao nhiêu người, họ cũng không dám làm gì ta. Ta đường đường chính chính, không đi lại thành chột dạ. Biểu tỷ, tỷ tới rồi. Lão hầu phu nhân muốn gặp riêng tỷ. Các ngươi lui xuống đi. Tổ mẫu chỉ muốn gặp một mình biểu tỷ, ta theo nàng tới thẳng viện lão hầu phu nhân. Bên trong yên ắng, chỉ có một mama khỏe mạnh ở cạnh lão hầu phu nhân. Lão hầu phu nhân ngồi ngay ngắn trên ghế, liếc ta một cái hờ hững. Nhiên nhi, con ra ngoài trước. Vâng, tổ mẫu. Bà ta đuổi Khương Nghiên ra. Lại bảo mama đi đóng cửa. Cơ hội tốt. Xuống dưới gặp mẹ ta nhớ nhận lỗi.
cũng có thể đoàn tụ. Với cháu ngoan thế tử Vĩnh Xương Hầu của bà, không còn cách nào. Lại làm người tốt một lần. Khương Nghiên đi tới cửa viện. Quay lại xem thì bị ta đánh ngất. Nàng tuy đáng ghét, nhưng cái chết của mẹ ta nàng không tham gia. Ta sẽ không giết người vô tội. Ta gọi ám vệ công chúa cho. Đưa Khương Nghiên ra khỏi phủ hầu trước, lúc Khương Nghiên gọi ta đi không ai phát hiện. Giờ ta dẫn nha hoàn trở lại chỗ nữ quyến. Mọi người chỉ nghĩ ta vừa mới tới. Đến lúc sắp khai tiệc, mọi thứ rối tung. Mẫu thân bị giết rồi. Người đâu? Phong tỏa toàn viện. Đào 3 thước đất cũng phải tìm hung thủ. Cái gì? Hầu phu nhân bị kẻ xấu hại sao? Các khách tới mừng thọ, bị dọa một phen. Hung thủ lập tức ra sầm mặt muốn rời đi. Người quyền cao, Vĩnh Xương Hầu không dám đắc tội, chỉ có thể cho đi. Người địa vị thấp hơn ông ta, bị giữ lại tra hỏi. Vì thế đắc tội không ít người. Hà Ly, đi theo ta. Ta làm lỡ gì sao? Công chúa có lệnh. Gia Di huyện chủ là nghĩa muội của người, gặp huyện chủ như gặp công chúa, bất kỳ ai cũng không được bất kính. Vĩnh Xương Hầu muốn đưa ta xuống để thẩm vấn riêng. Bị nhà hoàn công chúa cho ta chặn lại, Vĩnh Xương Hầu muốn cưỡng ép giữ ta, nhưng ông ta không có chứng cứ. Tiếc là nha hoàn của ta biết võ, còn là cao thủ, ông ta chỉ có thể tức đến trợn mắt nhìn ta rời đi. Hoàng thượng quanh năm mê hậu cung để kiếm con nối dõi, làm thân thể suy kiệt. Nay tuổi đã cao, sức khỏe ngày càng tệ, hoàng thượng chỉ vì tuổi cao, tinh thần kém, bệnh không đáng ngại. Nghỉ ngơi nhiều là được. Mấy thái y trong thái y viện đã bị công chúa thu phục từ lâu, hoàng thượng thật sự tin mình đúng như thái y nói. Chỉ là tuổi cao, tinh thần kém, không đáng ngại. Nghỉ ngơi nhiều là được. Sau khi thế tử Trấn Nam Vương mất tích, triều đình chấn động bất an. Các phe vội vàng đứng đội, liên tục hành động, tấu chương dâng người lập chữ, đổ tới trước mặt hoàng thượng như tuyết. Đứa nào cũng muốn ép trẫm lập thái tử. Trẫm còn chưa chết đâu, nghĩa phụ, người vất vả rồi. Phải giữ gìn sức khỏe, con cũng vậy. Nghe tiểu thái giám ngoài cửa, gọi tổng quản thái giám Lý Công Công. Bên cạnh mình là nghĩa phụ, ân cần hỏi han. Đúng là cha hiền con hiếu, rốt cuộc người già rồi thích con cháu quây quần. Hoàng thượng bắt đầu thường xuyên Triệu Nguyên chiêu công chúa vào cung, mỗi lần vào cung, công chúa đều mang theo vài món ăn tự tay làm. Có khi là món dược thiện, có khi là bánh dễ tiêu, có khi là món nhà thường. Có lúc cũng tiện tay dọn án thư bừa bộ. Khi hoàng thượng phê tấu chương, nàng lặng lẽ đứng bên mài mực. Chỉ khi hoàng thượng chủ động hỏi ý kiến về việc triều chính, công chúa mới nói ra suy nghĩ. Có lý có chứng, không kiêu không nóng. Hoàng thượng khen con gái đức tài vẹn toàn, lại hiếu thuận đáng quý. Rồi lại cảm thán, tiếc thay không phải thân nam nhi. Thôi được, trẫm sẽ để lại di chiếu, tương lai dù ai kế vị, cũng phải đối đãi tốt với con. Tạ phụ hoàng ban ân, nhi thần nhất định tận tâm tận lực. Chia sẻ nỗi lo cho phụ hoàng. Là đứa con duy nhất của ông, dù ông công nhận năng lực của ta, vẫn xem nhẹ giới tính của ta. Tiểu Ali, muội cứ nhìn đi. Sẽ có ngày ta khiến giới tính không còn quan trọng nữa. Việc nam nhân làm được, nữ nhân cũng làm được. Chí lớn của công chúa, ta chắc chắn phải ủng hộ, hay ta cầm bình sứ đập vị kia. Giúp người sớm đạt nguyện vọng. Đừng vội, chờ xem kịch hay đi. Ha ha, đào hoa rực rỡ. Cỏ non chim hót. Trong cung hàng năm đều tổ chức yến xuân.
Hoàng thượng và các phi tần đều tham dự. Trong yến tiệc, Lý Phi được hoàng thượng sủng ái nhất, đột nhiên nôn không ngừng trước đĩa cá chép kho. Chúc mừng hoàng thượng. Chúc mừng hoàng thượng. Lý Phi nương nương có hỉ rồi. Trời cao phù hộ trẫm có người nối dõi. Thưởng, phong Lý Phi làm Lý Quý Phi. Công chúa cũng vui vẻ chúc mừng phụ hoàng. Kéo thái y hỏi han kỹ càng. Rất có ý muốn tự mình đi chăm sóc Lý Phi. Hoàng thượng rất vui mừng, miên chiêu. Cuối cùng con cũng có em trai ruột. Phải thay hoàng đệ con, giữ gìn Giang Sơn này. Thái y. Đứa bé trong bụng Lý Phi được mấy tháng rồi? Bẩm công chúa, 3 tháng. Tiện nhân. Ngươi dám tư thông, làm loạn hậu cung. Ngươi đâu? Kéo xuống, đánh chết bằng gậy. Vì vui buồn quá độ. Đêm đó hoàng thượng băng hà. Hoàng thượng băng hà rồi. Mọi thứ đều nằm trong tay công chúa. Khi quần thần tranh cãi dữ dội về việc đề cử ai lên ngôi, Lý Công Công bên cạnh hoàng thượng cầm di chiếu bước ra tuyên đọc. Phụng Thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu rằng kiểm tra di chiếu, trên đó viết truyền ngôi cho công chúa. Quần thần ồn ào đòi kiểm tra thật giả. Công chúa hào phóng để họ kiểm tùy ý, di chiếu là giả. Không ai biết công chúa biết 2 kiểu chữ. Nàng âm thầm mô phỏng chữ hoàng thượng hơn 10 năm. Chỉ vì ngày này, không ai kiểm ra được. Các đại thần nhìn nhau. Có đại thần không cam lòng nêu dị nghị. Trước đây hoàng thượng muốn lập Thế tử Trấn Nam Vương làm thái tử. Là người giết Thế tử Trấn Nam Vương, dã tâm lang sói. Phu hoàng của bổn cung vừa băng hà. Các ngươi đã muốn tạo phản sao? Những lời đồn trước đây đều là phụ hoàng cố ý tung ra để bảo vệ bổn cung. Bổn cung là huyết mạch duy nhất của phụ hoàng, được người đích thân dạy dỗ nhiều năm, chính là để sau 100 năm người truyền ngôi cho ta. Nhưng từ xưa đến nay chưa từng có nữ nhân làm hoàng đế. Vậy bắt đầu từ bổn cung đi. Cả điện nhất thời yên lặng. Có đại thần hỏi Vĩnh Xương Hầu, chuyện này ngài thấy sao? Phủ Vĩnh Xương Hầu là phe ủng hộ mạnh nhất việc lập Thế tử Trấn Nam Vương làm thái tử. Nhưng nay Thế tử Trấn Nam Vương mất tích. Thế tử Vĩnh Xương Hầu cũng mất tích. Hơn nữa chuyện Thế tử Trấn Nam Vương và con trai ông ta mưu tính với công chúa. Lúc này Vĩnh Xương Hầu không dám tùy tiện nhảy ra, sợ bị lật chuyện cũ. Không khéo cả 9 họ bay màu. Lão hồ ly ấy ôm đầu giả vờ đau. Công chúa chu đáo bảo cung nữ đỡ ông ta sang bên nghỉ. Có đại thần hỏi cha ta. Hà tướng quân, trước đây con trai ngài thân với Thế tử Trấn Nam Vương, thân thì sao? Người chảy kết bạn cũng không được à? Cha ta nhìn về phía ta. Ta lặng lẽ bước gần công chúa một bước. Cha ta nghiến răng. Lấy binh phủ Vũ Lâm quân đưa cho công chúa. Hoàng thượng từng đích thân nói sẽ truyền ngôi cho công chúa. Và lệnh chúng thần phò công chúa đăng cơ. À, cha ta từng đỡ kiếm cho hoàng thượng. Là thân tín của hoàng thượng. Lời ông vẫn có người tin. Lý Công Công cũng ra làm chứng. Trước lúc lâm chung, hoàng thượng chính miệng nói truyền ngôi cho công chúa. Thục phi nương nương cũng có mặt. Bổn cung có thể làm chứng. Trước lúc lâm chung, hoàng thượng chính miệng nói truyền ngôi cho công chúa. Nước không thể một ngày không vua, tân hoàng đăng cơ. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế. Nước không thể một ngày không quân. Kính mời tân hoàng đăng cơ,
Hoàng thượng vạn tuế. Vạn vạn tuế. Kính mời hoàng thượng đăng cơ. Hoàng thượng vạn tuế. Công chúa nhanh chóng đăng cơ, niên hiệu Nguyên Nạo. Ngươi giúp trẫm trừ đối thủ lớn nhất, lại giành được trợ lực có lợi, là đại công thần. Ngươi muốn phong thưởng gì? Trước đây thần nữ chỉ muốn báo thù cho mẹ, nay đại thù đã báo, tâm nguyện đã xong. Không còn muốn gì nữa. Trẫm phong ngươi làm Trường Lạc Vương, ban vương phủ cho ở. Mở nữ học, tuyển nữ quan, nâng địa vị nữ giới, giúp nữ tử tự lập. Trên triều có rất nhiều tiếng phản đối ta phong vương, ai nhảy cao nhất, bệ hạ liền phái ám vệ đi điều tra kẻ đó. Người đâu? Đi tra lai lịch vị đại nhân này, mấy đại thần này chẳng ai sạch sẽ, kẻ tham ô nhận hối lộ, kẻ cưỡng chiếm dân nữ, kẻ dung túng ác nô. Tra ra một người, bệ hạ nghiêm trị một người, chẳng mấy chốc, tiếng phản đối ta phong vương biến mất, ta từ Gia Di huyện chủ thăng thành Trường Lạc Vương. Cha ta cũng không tán thành việc ta được phong vương. Nhà ta đã có đại tướng quân nhất phẩm, lại phong vương nữa, quá nổi bật. Dù cha ta đứng đúng phe, có công phò giá, được bệ hạ phong làm hộ quốc đại tướng quân nhất phẩm, với gia tộc là vinh dự lớn, cha nói đúng. Nhà ta quả thật không thể quá phô trương. Cha hãy xin bệ hạ từ quan đi. Cha có biết mẹ con tên gì không? Bà không tên Cố Mẫn Châu. Bà tên Lâm Đào Hoa. Là tên cha mẹ nuôi đặt cho bà. Mong bà sống rực rỡ như hoa đào. Nhiều năm trước con đã tìm được hài cốt của mẹ, chôn trong rừng đào ở Trang Tử. Cha chẳng luôn nói nhớ mẹ đến tận xương tủy sao? Mẹ con cũng nhớ cha. Cha đi bầu bạn với bà đi. Hài cốt mẹ ta đã sớm không biết ở đâu. Ta khi nhỏ không quyền không thế, sao có thể tìm được? Bệ hạ, thần tuổi đã cao, thân thể không khỏe, khẩn xin từ quan quy ẩn. Trần. Hôm sau, ông vào cung từ quan. Bệ hạ vui vẻ đồng ý. Sau khi cha ta đi, trong lòng ta như bỗng rời đi một tảng đá lớn. Mọi thứ thoáng đãng hẳn. Với cha ta, tâm trạng ta rất phức tạp. Không biết nên đối mặt với ông thế nào. Ông là cha ruột của ta, nhưng lại sống cùng kẻ hại chết mẹ ta suốt 12 năm. Đuổi con mình đi, nuôi con người khác bên cạnh, nếu không phải hồi nhỏ tình cờ gặp bệ hạ, được người giúp đỡ. Cha ta đã con đàn cháu đống từ lâu. Trong phủ tướng quân sẽ không có chỗ cho ta. Ở trong núi, ta đã nhận ra bệ hạ, không ngờ đánh bừa lại chúng. Giúp bệ hạ trừ đối thủ, cũng trả ân tình năm xưa. Trong cõi vô hình, duyên phận tự có ý trời. Sau khi để lại nhà và cửa hàng an thân cho Lâm Cảnh Nhi, người vợ mang thai của Khương Chí, ta bán hết đồ trong phủ tướng quân. Vương gia, những đồ gỗ này bán hết rồi. Cất kỹ ngân phiếu. Ta bán hết đồ trong phủ tướng quân, cầm số tiền thu được, chuyển vào phủ Trường Lạc Vương, lao vào mục tiêu mới. Bệ hạ thấy ta quanh năm bận rộn vì việc nữ học, nghĩ nên thưởng cho Ái Khanh một chút. Muốn đàn ông không? Hoàng thân quý tộc, con cháu thế gia, ngươi tùy chọn. Bệ hạ, thần chỉ muốn đàn ông, không muốn thành thân, được không? Được. Hôm sau liền đưa tới một nhóm nam tử trạc tuổi ta. Ta chọn 3 vị các ngươi làm thị quân, không phải chọn phu quân. Ai bằng lòng thì ở lại, ta không bạc đãi, ai không bằng lòng thì rời đi, bệ hạ cũng sẽ không trách tội. Chúng ta bằng lòng ở lại, bằng lòng. 2 năm sau, ta sinh một con gái, đặt tên là Hà Hy. Ta vào cung xin bệ hạ thuốc tuyệt tự cho nam nhân. Đây là thuốc tuyệt tự ngươi muốn, cho 3 vị lang quân kia uống là được. Tạ bệ hạ.